Xin chào các bạn, tôi tên là Bùi Minh Tâm, anh trai lớn của thầy Bùi Quốc Châu, người phát minh ra phương pháp diện chẩn điều khiển liệu pháp. Và đây là người mẫu Vũ Thị Minh Thi. Hôm nay mượn người mẫu để hướng dẫn cái bài 11 vùng tác động để giảm hoặc là làm hết cái triệu chứng khó chịu gây ra do mình chích vaccine. Sau khi chích vaccine xong, các bạn đã biết đó, thì chúng ta bị sốt lên. Có người sẽ không bị, nhưng mà có người bị. Thì cái người bị đó, thì mình làm 11 cái vùng này sẽ giải quyết được cái triệu chứng sốt, khó chịu, nhức mình mẩy, đau nhức khớp xương, ớn lạnh xương sống, nhức đầu, ván đầu như vậy đó. Sau đây mình giới thiệu 11 vùng cách làm. Bạn coi ha. Vùng thứ nhất là lông mày. Vùng thứ nhất là vùng lông mày. Các bạn, mình đánh vậy nè, giống như là trẻ em chơi tô màu vậy thôi. Gạch vậy nè, lên xuống hai chiều, lên xuống hai chiều như vậy, lên xuống. Nhanh, mạnh, đều. Ai mà học mình sẽ biết có một phương pháp tán sỏi với lại làm tiêu cái khối u bằng cái thủ pháp gọi là nhanh, nhẹ, đều, khít. Nhưng mà còn cái này khác nha, cái này nhanh, mạnh, đều, khít và hai chiều nha, hai chiều. Vùng thứ nhất là bắt đầu từ lông mày, đầu lông mày đánh, mình cứ đi gì đó cho tới đuôi lông mày, nha, ra tới đuôi lông mày, ra tới thái dương luôn đó. Rồi bên này cũng vậy, đánh giống như vậy, ra đuôi lông mày thấy thái dương luôn. Mà lúc đó rất đau nha, bình thường mình thấy không thấy đau đâu, nhiều cái lúc mình bị đau lắm, khó chịu, đau. Nhưng mà đánh xong nó dễ chịu, nhẹ nhõm liền. Lúc mình đánh thì nó đau buốt thốn, nhưng mà khi mà dạch ra một cái là lập tức cái khu vực này nó nhẹ xuống, rất là đã. Đó là vùng thứ nhất, là cái cặp lông mày chúng ta. Vùng thứ hai, chúng ta đánh ngay cái vùng huyệt 26. Ở trong diện chẩn cái huyệt chỗ này là 26, thì chúng ta gặp cái khoảng gạch đó, nó khoảng chừng bằng khoảng 2 ngón tay để vậy đó, còn thấy không? Còn để một ngón, ai bự qua để một ngón cũng được, vậy một dày cái khoảng rộng của nó đó, thì chúng ta đánh qua đánh lại như thế này và đánh xuống cái sống mũi, đánh xuống sống mũi, cũng đánh qua đánh lại luôn, giữa sống mình đánh qua đánh lại, đánh luôn cái sống mũi vịn này chút xíu như vậy đó. Đánh vậy ha, đánh rất đau, lúc đó rất đau, không sao hết, cắn răng chịu nha các bác. Gạch đó, cắn răng chịu xíu là nó bớt liền, gạch vậy đó. Lên, đó là vùng thứ hai. Vùng thứ ba là hai bên sườn mũi. Vùng thứ ba là hai bên sườn mũi, đây, và đánh vậy, gạch ra hai bên má, vòng xuống dưới xương gò má, Các bạn thấy mình dao động cái cây này không? Nó khoảng chừng 3 cm, 3-4 cm, cũng khoảng như thế chứ không cần chính xác lắm. Đây, đánh gì mình cứ đi vậy đó, mình cứ đi khít vậy đó, đi vòng dưới xương gò má nè, đi qua đây ra tới mang tay, ra sát biên lỗ tai. Bên này sẽ thấy rõ hơn các bạn nha, bên này sẽ thấy rõ hơn. Đánh này đó, đánh chết. Nếu các bạn chưa quen có thể sợ cái quay giò nó lên mắt của người thân của mình, thì mình có thể lấy cái tay này, mình kèm ngay cái chỗ một cái que đó, các bạn gạch vậy đó, đánh là xuống dưới xương gò má, đánh ra đây, đánh này đánh tới viền của lỗ tai, mang tay, sát biên của lỗ tai luôn, đặc biệt lúc đó rất đau, nhưng mà ráng làm bạn nha, rất đau. Có thể đánh thêm ở sườn sau này cũng được, cũng dễ chịu lắm rồi. Có thể đánh trên đằng sau lỗ tai này cũng được, cũng dễ chịu. Đánh thêm ở đây nè, cũng đỡ nhức đầu lắm. Nhưng mình thấy cũng có thể đánh lên trước thôi cũng được. Nói chung là cái này là tùy các bạn ha, có thể thêm đằng sau
rồi quay đằng trước gạch lần nữa đó, nếu mà đánh đằng sau rồi quay đằng trước gạch lần nữa đó, rồi mới thôi, rồi mới qua bên này cũng quánh y vậy đây đây đó, hai bên như vậy. Khi mình đánh một lần hoặc có thể 2 lần hoặc có thể 3 lần ở mỗi một vùng. Rồi sau đó chúng ta đánh xuống dưới này, phía dưới cầm dẹp vậy. Các bạn đánh nguyên ụ cầm nha, cái ụ cầm vòng tròn này các bạn thấy không, ụ cầm vòng tròn này mình gạch xuống nha, gạch dọc nha, tất cả đều gạch dọc hết, gạch dọc đánh như vậy, gạch. Lúc đó cầm cũng rất đau, cứ gạch dọc vậy đó, gạch. Đánh luôn cái chót này, cái rìa này, cái rìa cầm luôn ha. Vậy. Thì tức là mấy vùng rồi, lông mày là 1, sống mũi là 2, hai bên sườn mũi là 3, cầm là 4. Cái thứ 5 chính là viền mí tóc trắng. Viền mí tóc trắng thì chúng ta gạch ngang vậy. Đây chúng ta gạch ngang vậy các bạn, gạch ngang. Đi theo cái viền mí tóc trắng xuống tới cái mí tóc mày luôn, xuống tới mí tóc mày luôn. Đó, đánh vậy đó. Xuống mí tóc mày. Bên này cũng vậy, cũng gạch ngang vậy. Viền mí tóc trắng đánh xuống mí tóc mày. Gạch vậy. Đó. Vùng thứ 5. Vùng thứ 6 chính là cái đỉnh đầu của mình. Nhưng mà đỉnh đầu mình á, thì mình nó có khoảng để xem cái nha. Mình làm đến cái khoảng 4 ngón tay. Đó. 4 ngón tay mình gạch. Đó mình có thể là ủi lên vậy. Đó, ủi lên. Giữa đỉnh đầu. Mình đánh qua đánh lại vậy đó. Đánh qua đánh lại như đỉnh đầu. Giữa đỉnh đầu xong rồi á là chúng ta làm cái sau gáy, sau cái chẩm của mình là vùng số 7. Mình mở rồi qua xuống nữa. Để các bạn, cái chẩm của mình nằm đây, từ cái mí tóc của cái chẩm gáy này gạch lên khoảng chừng giữa cái đầu, đánh vậy. Cái này là người mẫu cho nên phải búa cái tóc dày cho nên khó đánh, biết không? Chứ ở nhà mình thôi được rồi. Ở nhà mình á thì mình đánh thoải mái, cái đầu mình á đâu phải búa gì đâu. Thì các bạn cứ gạch lên gạch xuống vậy nè, ở trong tóc nha, da đầu đánh lên xuống vậy nè, đánh lên xuống, đánh lên xuống, đánh lên xuống, đánh lên xuống. Đó, gạch ra tới chỗ đường như vậy, cái đường biên của cái mí tóc của bên lỗ tai luôn này. Đó, các bạn đánh theo này, đánh lên xuống hai chiều, nhanh mạnh đều khích ha. Cái tay cào qua tới đây bên này. Đó, các bạn đánh qua đánh lại vậy ha. Đó là vùng thứ 7. Vùng thứ 8 là cái gáy, cổ gáy. Đây các bạn gạch đây, lên xuống hai chiều cũng y vậy luôn. Lên xuống hai chiều cái đánh vậy đó. Lên xuống hai chiều. Đánh ở vùng da thì nếu mà da có mồ hôi rồi mà trơn rồi thì cũng không cần phải dầu đâu. Nhưng mà nếu ví dụ mà da khô thì cũng có thể làm thêm dầu, mình thoa thêm dầu cho trơn á, hoặc là baby oil hoặc là dầu dừa cũng được, mà cảm thì chắc có lẽ dầu cù là thì nó sẽ ấm áp dễ chịu hơn ha. Mình đánh vừa trơn, mình đánh ấm. Rồi cái cổ gáy xong 7 ha, 7, 8, 9. Cái mũi 9 chính là cái viền xương mà mẫu đứng lên. Đây các bạn, cái viền xương bả vai, viền xương vai. Đây, đánh cái viền đứng theo cái viền này, rồi nhà đánh cái que này,
gạch cái viền đó qua lại chút xíu, nó xê xích khoảng chừng 2-3 ngón tay như thế này, còn 4 ngón tay này cũng được các bạn coi. Ví dụ chúng ta để ngón tay như vậy ôm vô này thì cái ngón trỏ sẽ là ngay cái viền của xương bả vai đó. Thì chúng ta gạch á là theo bàn tay của chúng ta, gạch theo hình bàn tay như thế này, đây gạch nóng lên. Lúc này gạch như đây rất dễ chịu, đang khó thở mà gạch vô cũng dễ thở nữa, mà dễ chịu lắm. Đánh này ha, rồi xong đó các bạn quánh xuống luôn, quánh xuống dưới, quánh vòng theo cái viền xương sườn này, và chúng ta bắt đầu đi xéo xéo, gạch xéo. Chỗ này thì quánh dọc, bởi vì cái gì, cái viền xương vai nó nằm dọc, nó quánh dọc, rồi mình theo cái cấu trúc cơ thể mình và thấy nó đi xéo xuống các đường xương sườn, thì chúng ta cũng đi y như vậy luôn. Chúng ta đánh xéo xuống này, xuống ngay cái eo mình, là ngay cái thận mình á, cái vùng thận mình á, là chỗ xương sườn cuối cùng của cơ thể mình á. Quánh xéo dập cũng trong tắt tới luôn nha, qua lại 2 chiều hết nha, dập lên tới cái eo luôn ha, cái eo luôn. Rồi xong hết một bên rồi chúng ta mới làm qua bên này, chứ không phải là chúng ta làm bên này qua đây xong từ đây qua đây, không phải nha, mà hết một bên đã rồi chúng ta qua bên này thì nó sẽ hay hơn. Y chang này luôn. Các bạn nhớ là không có cà lên trên cái viền xương bả vai nha. Nếu các bạn đánh lên trên xương bả vai thì người ta sẽ bị tê tay đó. Người ta sẽ bị tê tay đó. Cho nên từ cái viền ra, đánh ngay cái viền cho vô thôi. Người lưu ý. Xéo. Đúng rồi, tới eo. Đó. Cái này các bạn đánh ngoài áo được, tại cái áo trơn sẵn rồi, cho nên chúng ta cũng thoa dầu cả cái lưng rất nóng, cho nên đánh ngoài áo cũng được. Lấy cái áo sơ mi, không phải sơ mi đó, mình đánh không bị giãn cái áo ra, còn nếu áo thun quánh nó giãn dính mà nó sẽ gì khi rách áo, nó quánh rồi. Còn nếu nó quánh dầu cũng được luôn mà, nhưng mà sợ nóng quá thôi ha, chứ vẫn được, trơn thôi. Đó là sau khi chúng ta đánh hết cái dọc này xong, bây giờ chúng ta đánh cái đường số 10 ở giữa xương sống, này, đánh trên xương sống luôn nha, các bạn lưu ý là ngay trên xương sống luôn. Đánh ngay trên sống luôn, ngay trên sống, quấn xuống đây, quấn xuống này. Thì cái này á, đáng lẽ ra nó là mình đặt cái tên đường số 10 là phải hết xương sống, nhưng mà bởi vì nếu mà cái người khác làm cho mình á thì mình mới làm cái lưng được. Nhưng nếu mà mình có một mình á thì chúng ta không đánh cái xương sống được, đúng không? Cái vai này chúng ta có thể với ra làm sao chúng ta làm, hoặc là cái thận chúng ta với làm sao chúng ta làm, nhưng mà giữa sống thì chúng ta không thể đánh cả sống được, cho nên mình tách ra làm hai, là đường số 10 sẽ là đường xương sống, nhưng mà cái vùng số 11 á sẽ là cái vùng xương cùng cục, tách ra vậy. Cho nên để chúng ta, ví dụ người ta hướng dẫn thì người ta sẽ nói đường số 10 không đánh được thì thôi chúng ta đánh cái đường số 11. Đây, sau khi mình gạch cái xương sống xong ha, xuống mình mới đánh cái xương cùng cục, đó xương cùng cục, mình gạch cái tam giác cùng cục này nè, gạch hết, gạch tới xương cục luôn nha, bạn đánh tới xương cục luôn bạn nha, lưu ý cái này, xương cục là tốt. Đánh hết cái tam giác xương cùng cục luôn. Thì sau khi mà chúng ta làm hết 11 cái đường này rồi ấy, thì các bạn sẽ thấy là tự nhiên mình xuất mồ hôi được, cái người nó nhẹ và xuất mồ hôi ngay tức khắc. Mặc dù trước đó mình sốt mình không có xuất mồ hôi gì cả, nóng thì nóng đó nhưng mà không xuất mồ hôi, nhưng mà đánh xong một cái là tự nhiên xuất mồ hôi. Rồi cảm ơn em. Khoan để chị tiếp cái lưng.
Sau khi các bạn đánh xong xuống hết mồ hôi rồi phải không, các bạn mới lấy máy sấy tóc, các bạn thổi khắp người xong các bạn để trên giường, để cái máy sấy trên giường. Máy sấy nó tiện cái là không cần ai cầm cho mình hết, bây giờ để trên giường thôi, rồi mình cho thổi vô cái lưng, thổi thẳng vô, mình để ở khoảng giữa cái người mình như thế này, mình thổi thẳng vô vùng xương cụt, hoặc có thể thổi xéo lên để cho hơi nóng nó tạt từ cái này tạt lên đây. Đó, có hai cách. Rồi mình thấy mình để thẳng vô là cũng được, không sao hết, tại cái khoảng cách nó rất là rộng, khi nó thổi mình á nó ấm rộng lắm. Rồi có thể mình co chân lên để mình nó thổi vô cái đùi mình luôn cũng được, nhưng mà chủ yếu là cái vùng xương cụt này, thổi ấm xương cụt thẳng này kia đó. Đó thì sau đó là chúng ta đắp chăn giữ ấm, và lưu ý là thổi phải tới 1 tiếng, 2 tiếng, 3 tiếng đồng hồ các bạn nha, không phải thổi 5-10 phút đâu, thổi có thể 3 tiếng, 4 tiếng luôn, thì hiệu quả mới tốt. Thì qua sáng hôm sau, ví dụ như là tối vào nghỉ đi, thì qua sáng hôm sau các bạn có thể hết sốt nha, hết liền, khỏi thêm thuốc nào hết. Tức là cái còn lại chỉ còn ván đầu dư âm thôi, chứ cái sốt thì nó giảm. Cảm ơn em. Thì các bạn biết không, nó giải quyết cấp kỳ. Ví dụ mình chích vaccine là hồi lúc 11 giờ xong, thì về nhà 7 tiếng đồng hồ sau là mình hầm sốt lên này, tới ngày tới 10 tiếng đồng hồ sau là sốt 38,5-39 độ. Thì lúc đó thì nhờ người mẫu làm cho mình đánh mấy cái vùng đó thì xuất mồ hôi liền. Thì đây là kinh nghiệm thực tế, xuất mồ hôi liền, và nó làm 2 lần trong đêm, làm 2 lần trong đêm. Rồi mình sấy thì mình nó đổ mồ hôi lắm, nó đổ mồ hôi nhiều lắm. Thì cái đó cũng đừng có lo ngại, bởi vì đổ mồ hôi là chính là cái cơ chế giải nhiệt của cơ thể chúng ta, cho nên không có sợ hết, không có gì hết. Mình ta chỉ để cái ly nước kế bên để mình uống nước thôi. Uống nước thì có thể nước ấm hoặc có thể nước bình thường cũng được, không sao, không có gì hết. Đó thì uống bổ sung nước đắp lại thôi. Rồi cứ mình để riu vậy đó, mình thổi thì mình ngủ tới gần sáng luôn khi mình quên luôn. Rồi mình nóng thì nó thấy nóng rồi và hết ớn lạnh rồi, nó tùy cái độ ớn lạnh của mình nha các bạn nha. Thì mình để lâu hơi mau ha, thì mình sẽ tắt máy sấy và đắp chăn giữ ấm, mà ngủ tới sáng thì mình đo nhiệt độ lại thì hết còn 37 năm thôi. Đó, thì coi như là bình thường rồi. Rồi đó, chỉ còn nó ván chút đỉnh thôi. Rồi sau đó là mình làm tiếp trong ngày thì hết luôn. Một ngày làm tiếp hết luôn, mình cũng nằm nghỉ là làm hết. Và đặc biệt các bạn nên nhớ ngủ nhiều nha, ngủ nhiều cho nó mau hồi phục cơ thể mình, nó để dành cái sức để nó cái hồi phục cơ thể đó, để tăng sức đề kháng lên đó, để rồi cái nếu các bạn không có cái dụng cụ diện chẩn, đặc biệt cái diện chẩn này, thì các bạn có thể sử dụng cái đũa ở nhà mình đó. Ai cũng có này hết, cho nên phải nghĩ ra cái này. Tại trong cái mùa dịch này thì các bạn muốn mua cái này mình cũng không gửi hàng đi được nữa, cho nên mình nghĩ ra một cách thay thế cho các bạn thể làm được. Các bạn kiếm một cái đũa ha, nhớ cái đầu tròn thôi nha, mình vuốt cái nè coi tròn không. Nếu có cạnh ngắn bén thì khi mình làm xong cái mặt trầy trụ kỳ lắm. Đó, thì các bạn làm cái đầu tròn vậy, các bạn cầm y chang như là cái trụ này. Làm thí dụ các bạn coi nè, này đánh nè ha, tất nhiên nó sẽ lì nó, cái hiệu quả nó không giống như cái que giò, nhưng mà có còn hơn không, thấy không? Cái que giò nó nhỏ hơn mà, thấy không? Nếu mà các bạn có viết bi hết mực á, mà viết bi bự chút xíu thì các bạn làm thì nó chính xác hơn, nó giống cái que giò hơn. Mà không có lấy cái đũa này tạo cũng được, tại vì có nhiều người cũng cấp cứu bằng cái đũa rồi mà trong diện chẩn mình đó, mà cứu rất là nhiều người đó các bạn. Đó. Nè các bạn coi này, đánh y vậy thôi, gạch vậy nè, cầm thì như các bạn cầm viết á, hoặc là các bạn cầm vậy để cho cái tay mình á tiếp xúc với cái mặt da, để đừng có bị trượt vô con mắt hay gì đó. Nếu mà các bạn lưu ý là không đừng đánh như chừng trúng cái con người đó. Nếu mà đó, các bạn có thể lấy cái tay này mình che lại vậy, mình gạch vậy đó thì an toàn đó, hơn như người thân của mình, đúng không? Đánh vậy tiếp theo. Rồi bên này cũng giống vậy luôn, như vậy đó, giống nãy giờ ha, giống nãy giờ mình làm đó. Cái đũa, hoặc là không có đũa lấy cái cán muỗng
cán muỗng inox đây các bạn, cách vậy nè ha, mình để dọc ha, để dọc cho nó những cái nhỏ đánh vậy. Đây. Cho nên ứng dụng cái này rất hay, ở nhà khi cấp cứu được. Bạn đánh xong là giải cảm khỏe liền. Thì khi mình hướng dẫn cái này cho các học viên ở lớp học á, thì có một số bạn về làm liền, thì cũng tin mới báo về hôm qua hôm kia vậy thôi là người nhà bị xỉu, cảm rồi xỉu rồi xanh lè mặt mày rồi đủ thứ, thì đánh sau cái này xong là xuất mồ hôi là vượt qua ngay khỏe luôn, rất là hay. Và cái này nó cũng có cái này lợi hại là nó dài cho nên các bạn chọt sau lưng được đó, các bạn tự đánh được, các bạn tự làm được cái sau cái chỗ xương bả vai mình á. Em không làm thử quay đó, đúng rồi. Hoặc là cái cùng bên, hoặc là tay cùng bên. Nếu mà nó chéo tay vậy khó, em làm kiểu cùng bên. Đó thì tùy các bạn, tùy các bạn có thể làm chéo hoặc cùng bên cũng được. Rồi đứng lên làm cái sau lưng cái, đứng lên. Nó dài mình đánh thì sống được. Này. Tức là phải dạch lâu hơn rồi nha, cái này mình dạch chỉ cái chỗ này, nhưng thực sự chúng ta khi chúng ta chữa bệnh thì chính mình ta làm lâu hơn. Thì mỗi vùng như vậy á mình làm khoảng chừng mấy phút, 1 phút 2 phút, 60 giây đến 120 giây. Còn trên mặt á thì mỗi vùng á, tại vì nó nhỏ hơn cho nên chúng ta đi nhanh hơn, thì nó khoảng chừng từ 15 đến 30 giây mỗi một vùng, chúng ta đi 15 đến 30 giây, chúng ta lặp lại 2 hoặc 3 lần. Ở sau lưng cũng vậy. Thì cái đó mình giới thiệu cái 11 vùng tác động nó như thế. Thì chúc các bạn vượt qua cái khó chịu sau khi chích vaccine này, và nó cũng là cái bài giải cảm luôn. Cái này cũng là bài giải cảm cúm ha. Để các bạn làm thử xem sao nha. Còn đặc biệt riêng cái mùa dịch này thì dựa theo các báo cáo của các bạn học viên thì có nói rằng có những người đã vượt qua, thực tế tức là họ đã bị rồi, họ bị khó thở trong đêm rồi, họ vượt qua và chữa bệnh cho cái người thân của họ. Thì mình cũng xin nói luôn ở đây đó là cái cách làm. Thì cái này là kinh nghiệm thực tế thôi, của chị Nga Trần. Nếu chị Nga Trần nghe được thì chị Nga confirm em. Và với một chị nữa là chị Đông Thi hay, chị đó cũng hay. Tức là chị Nga Trần thì khi mà về đi lên phòng ông xã đó, thì ông xã ngồi thở không nổi và đo oxy xuống còn 92, 90 gì thôi, thì chỉ mới vỗ lưng vậy. Có một cách nữa là vỗ lưng vậy, cung cái tay lại vậy ha, vỗ giống như vỗ đờm cho mấy ông bà lớn tuổi thì nằm lâu đó, mình vỗ 2 lá phổi 2 bên, vỗ xuống như này, xuống sổ cái chỗ về xương sườn ha, vỗ thì vỗ và kết hợp với lại nằm sấp các bạn, để cái gối ở giữa vậy, nằm sấp xuống và vỗ lưng. Thì chỉ có hỏi là vỗ vậy anh có đau không, thì nó là vỗ rất dễ chịu và không thấy đau, và thấy dễ chịu và thấy thở dễ hơn. Thì chị đó vỗ khoảng chừng 15-20 phút thì oxy lên được 96, thì em nói là thở rồi sống rồi em. Thì cái đó là mình nghe rất là xúc động ha. Tức là đó là một cái kinh nghiệm thực tế của chị đã cứu chồng vượt qua cái cơn khó thở đó bằng cách đó, tức là nằm sấp và vỗ lưng. Cái này rất hay. Rồi một cái kinh nghiệm khác của chị Đông Thi thì chị
sau khi làm cái huyệt diện chẩn, cái thao tác như mình mới nói, thì sau đó chị có tập thở bằng cách chỉ giống như bơi ếch á, quăng ra, hít thở thì chỉ tập như vậy. Khi mỗi khó thở chỉ tập như vậy, và chỉ tập cái giơ lên vẫy xuống là 2 động tác. Rồi một cái động tác nữa là ngoắt tay sau lưng, quất lên, quất xuống như vậy, giống như bơi bướm á, bướm á, đó, vậy đó. Và một cái là giơ lên vỗ tay, 4 cái đó thôi. Còn một cái này là lau nhà. Chị nói khi khó thở chị làm động tác lau nhà, tức là không phải đi lau nhà thật đâu nha các bạn nha. Động tác giống như lau nhà thôi, tức là cúi không ngồi xuống và vướng tay phía trước, giống như mình chà nhà vậy đó, thì chị cảm thấy dễ thở và chị vượt qua những khó thở. Mặc dù cái nền của chị là bình xuyển các bạn, nền của cơ thể chị đó là bình xuyển, mà chỉ tập như vậy mà đã vượt qua cơn khó thở và hết. Thì cái đó là nói thêm hai cái kinh nghiệm thực tế của người đã vượt qua, thì mình chia sẻ thêm với kết hợp với cái này, thì để góp phần nào giúp cho tất cả mọi người có thêm một cái giải pháp, để vượt qua cái mùa này, cái mùa dịch này. Và tất nhiên phải kết hợp với lại những cái của khoa học hiện đại, ví dụ như mình thở oxy hay gì đó, nhưng mà những người mình kể là chưa có sử dụng cái đó nha, mà khi nào mà chúng ta giải quyết không được thì chúng ta cũng nên phải chuẩn bị cái oxy để làm thêm. Rồi về kinh nghiệm của mình vậy thôi, thì chia sẻ cùng với các bạn. Chúc tất cả bình an và mạnh khỏe. Xin cảm ơn tất cả mọi người.